Chào mừng quý vị đến với bản tin quốc tế ngày 7 tháng 8 của FBNC với những thông tin nổi bật sau đây. Bắc Kinh và Washington đang châm ngòi cho hàng loạt đốm lửa mâu thuẫn mới vào cuối tuần này. Trung Quốc lên kế hoạch tập trận gần Hoàng Sa, thậm chí có thể phóng tên lửa diệt hạm răn đe Mỹ. Song song đó, tờ báo mang quan điểm diều hâu của Trung Quốc tuyên bố nước này sẽ hủy diệt mọi vũ khí mà Mỹ và Nhật Bản sử dụng để bảo vệ Đài Loan. Liên quan đến một căng thẳng khác giữa hai siêu cường, Trung Quốc vừa chỉ trích gay gắt việc ông Biden cung cấp nơi trú ẩn cho người dân Hồng Kông. Đồng minh của Mỹ ở châu Âu cũng tăng cường nắn gân Trung Quốc với các màn phô diễn cơ bắp trên biển. Một số tin nóng khác, thỏa thuận hạt nhân Mỹ-Iran đối diện nhiều thách thức khi tái khởi động. Trung Đông căng thẳng sau 3 đòn tấn công rocket giữa Israel và Hezbollah. Mỹ ghi nhận số ca Covid-19 tăng kỷ lục trong 6 tháng, nguyên nhân là gì? Nắng nóng và cuồng phong đe dọa Olympic Tokyo. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin của FBNC. Mở đầu bản tin hôm nay sẽ là những thông tin xoay quanh cuộc tập trận quy mô lớn đến đáng lo ngại của Trung Quốc. Nước này đã cấm tàu thuyền di chuyển trên một phần rộng lớn thuộc Biển Đông, khiến một số chuyên gia cho rằng quân đội Trung Quốc PLA có thể tiến hành phóng thử tên lửa diệt hạm. Trong một thông báo hôm thứ Tư vừa qua, Cục Hải sự Trung Quốc đã cấm các hoạt động di chuyển thông thường ở vùng biển từ phía đông nam đảo Hải Nam đến tận quần đảo Hoàng Sa thuộc chủ quyền Việt Nam nhưng bị Trung Quốc chiếm đóng trái phép. Căn cứ theo thời gian cấm tàu thuyền, có thể thấy PLA sẽ tập trận 5 ngày liên tiếp từ ngày 5 đến ngày 10 tháng 8. Bộ Quốc phòng Trung Quốc không tiết lộ về thông tin tập trận, nhưng báo South China Morning Post dẫn nguồn chuyên gia cho rằng phạm vi vùng biển bị phong tỏa đủ lớn để PLA triển khai nhiều binh chủng khác nhau, bao gồm cả lực lượng tên lửa. Chuyên gia quân sự nổi tiếng Tống Trung Bình tại Bắc Kinh cho biết, cuộc tập trận quy mô lớn sẽ bao gồm nhiều đơn vị quân chủng và vũ khí hiện tại. Ông nói thêm, chiến tranh hiện đại đòi hỏi sự tham gia của nhiều lực lượng thay vì chỉ một nhánh quân. Ngoài ra, tên lửa đạn đạo chống hạm có thể được thử nghiệm nhằm cải thiện năng lực sử dụng chúng trong điều kiện tấn công thực tế. Trong khi đó, Mỹ cũng tiến hành một cuộc tập trận rất lớn từ thứ Hai tuần này, kéo dài đến tận ngày 27 tháng 8. Hải quân Mỹ mô tả cuộc tập trận cho thấy sự sẵn sàng của Washington trong việc thực hiện những cam kết toàn cầu của Hoa Kỳ. Bắc Kinh đã nhiều lần cáo buộc Washington gây căng thẳng chất chồng ở khu vực bằng những hành động thị uy quân sự. Thế nhưng về phía mình, Trung Quốc cũng liên tiếp tăng cường năng lực phòng thủ và tấn công ở vùng biển tranh chấp. Cách đây một năm, PLA đã phóng 2 tên lửa diệt hạm, đó là một chiếc Đông Phong 26B ở tỉnh Thanh Hải và một chiếc tên lửa Đông Phong 21D ở tỉnh Chiết Giang. Bộ Quốc phòng Trung Quốc không xác nhận các đợt bắn thử, tuy nhiên, cựu đại tá Wang Xiangshui đã hé lộ tin tức này. Ông còn cho biết tên lửa đánh trúng mục tiêu là một chiếc tàu di chuyển gần quần đảo Hoàng Sa. Bên cạnh đó, một nguồn tin thân cận với PLA lại nói rằng việc Trung Quốc phong tỏa vùng biển rộng lớn không chắc chắn cho thấy nước nào sắp phóng thử tên lửa. Yếu tố khiến Bắc Kinh sử dụng tên lửa diệt hạm chính là khi họ cảm thấy an ninh bị đe dọa. Cụ thể, nguồn tin nói với South China Morning Post, nếu các nước khác khiến Trung Quốc cảm thấy bị đe dọa bằng những cuộc tập trận, rất có thể PLA sẽ phóng các tên lửa chống hạm để răn đe và thị uy sức mạnh. Liên quan đến cuộc tập trận của Trung Quốc trên Biển Đông, người phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng ngày 5 tháng 8 khẳng định Việt Nam có đầy đủ bằng chứng và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với 2 quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa, phù hợp luật pháp quốc tế. Người phát ngôn nhấn mạnh, Việt Nam yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, chấm dứt và không tái diễn hoạt động vi phạm tương tự, làm phức tạp thêm tình hình ở Biển Đông. Không chỉ có Biển Đông căng thẳng với hoạt động tập trận của hai đại kình địch Mỹ-Trung, mà Đài Loan cũng tiếp tục là sàn đấu chứng kiến sự so găng khốc liệt của các cường quốc. Mới đây, ông Hồ Tích Tiến, tổng biên tập ấn phẩm mang quan điểm diều hâu Hoàn Cầu Thời báo, đã cảnh báo rằng nếu Nhật Bản dám tấn công Trung Quốc bằng tên lửa vốn đang định triển khai đến một hòn đảo nhỏ gần Đài Loan, thì Trung Quốc sẽ đáp trả thẳng tay, không ngần ngại hủy diệt quân đội của đất nước mặt trời mọc. Trước đó, truyền thông Nhật Bản đưa tin quân đội nước này dự kiến triển khai tên lửa và 500 quân đến đảo nhỏ Izagaki thuộc Okinawa, chỉ cách Đài Loan khoảng 300 km về phía đông. Mục đích chính của việc này là giám sát mọi hoạt động của Hải quân Trung Quốc trong khu vực và sẵn sàng đáp trả những đòn tấn công tiềm tàng của Bắc Kinh. Ngay sau đó, chủ biên họ Hồ của tờ Hoàn Cầu đã lớn tiếng chỉ trích, cho rằng Nhật Bản đang mang giúp kho đạn của Hoa Kỳ để trút xuống Trung Quốc. Ông Hồ nói thêm, nếu xung đột bùng nổ ở eo biển và Tokyo can thiệp, thì chắc chắn Bắc Kinh sẽ giáng đòn tấn công thảm khốc xuống Ishigaki và các đảo nhỏ lân cận ngay lập tức. Chủ biên Hoàn Cầu nói thêm, các căn cứ quân sự trên đất của Nhật Bản cũng đừng mong được để yên. Ông Hồ nêu ra một số loại tên lửa mà Trung Quốc có thể sử dụng để trả đũa Nhật Bản. Sau hơn một thế kỷ, kể từ sự kiện chạm trán tàn khốc Nhật-Trung năm 1895, mặt khác, nói về việc Mỹ quyết định bán 40 khẩu pháo tự hành
M109A6 cho Đài Loan, ông Hồ cho rằng chúng sẽ vô dụng trước Trung Quốc. Cây bút của Hoàn Cầu khẳng định Bắc Kinh sẽ tung ra đòn đánh phủ đầu tất cả mọi căn cứ quân sự trên đảo Đài Loan và bất kỳ vũ khí nào mà Washington cung cấp cho hòn đảo cũng sẽ bị phá hủy hoặc bị tịch thu bởi quân đội Trung Quốc. Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long một lần nữa kêu gọi Trung Quốc và Mỹ nhanh chóng giải quyết những vấn đề căng thẳng trong mối quan hệ song phương. Ông cho rằng Bắc Kinh sẽ không đơn phương tấn công Đài Loan một cách vô cớ. Tuy nhiên, những động thái sai lầm từ hai phía Mỹ-Trung hiện nay có thể dẫn đến một cuộc khủng hoảng nghiêm trọng. Tại diễn đàn an ninh Aspen, ông Lý nói rằng đối với người Trung Quốc, đảo Đài Loan sẽ mang lại nhiều lợi ích cốt lõi. Chủ tịch Tập Cận Bình đã coi việc thống nhất Đài Loan là một phần trong tầm nhìn trẻ hóa đất nước của mình. Thực ra, không phải chỉ có ông Tập là người có tham vọng này. Trên thực tế, đây là quan điểm nhất trí trên toàn Trung Quốc, từ giới trí thức, lực lượng vũ trang, thậm chí cả dân chúng. Nhà lãnh đạo Singapore cho rằng có thể có sự hiểu lầm ở cả hai phía Mỹ-Trung và cuộc đối đầu này sẽ không đem lại điều gì tốt đẹp. Ông Lý phát biểu, ở Trung Quốc, người ta nói phương Đông đang trỗi dậy và rằng Mỹ đang suy tàn. Tôi không nghĩ vậy. Hoa Kỳ có thể thu hút mọi người từ khắp nơi trên thế giới, sở hữu tài năng và sức sáng tạo tuyệt vời. Mỹ luôn biết cách trỗi dậy mạnh mẽ. Tương tự, Trung Quốc sẽ không biến mất và sẽ là đối tác đáng gờm của Hoa Kỳ. Ông Lý nhận định, giữa lúc cuộc chiến Mỹ-Trung ngày càng khốc liệt, hai ông lớn nên cẩn trọng trước mọi hành động để tránh gây ra cuộc khủng hoảng nghiêm trọng, ảnh hưởng đến đôi bên và cả thế giới. Trong một diễn biến khác liên quan đến căng thẳng Mỹ-Trung, Bắc Kinh hôm qua ngày 6 tháng 8 đã chỉ trích gay gắt việc chính quyền Tổng thống Joe Biden cho phép người dân Hồng Kông trú ẩn tạm thời tại Mỹ thêm 18 tháng. Trung Quốc tuyên bố những âm mưu nhằm bêu xấu Trung Quốc và làm mất ổn định khu vực đặc khu hành chính Hồng Kông mà Mỹ đang gây ra chắc chắn sẽ chuốc lấy thất bại. Trong một thông báo, Văn phòng đại diện Bộ Ngoại giao Trung Quốc tại Hồng Kông nhấn mạnh Trung Quốc kịch liệt phản đối bất kỳ sự can thiệp nào của nước ngoài đối với vấn đề nội bộ. Trước đó, Tổng thống Biden ra tuyên bố ngày 5 tháng 8 cho phép người dân Hồng Kông đang ở Mỹ có thể ở lại thêm tối đa 18 tháng nếu thị thực của họ hết hạn. Một quan chức cấp cao Mỹ cho biết phần lớn công dân Hồng Kông hiện ở Mỹ đều có thể xin áp dụng cơ chế này. Tuyên bố của ông Biden có đoạn viết, bằng việc đơn phương áp đặt luật an ninh quốc gia tại đặc khu Hồng Kông, Trung Quốc đã phá hoại việc hưởng thụ các quyền và sự tự do ở Hồng Kông. Tổng thống Biden còn chỉ trích Trung Quốc phá hoại các tiến trình dân chủ, áp đặt các giới hạn lên sự tự do và trấn áp tự do báo chí ở Hồng Kông. Đáp lại, Văn phòng đại diện Bộ Ngoại giao Trung Quốc tại Hồng Kông cho biết việc áp dụng luật an ninh quốc gia là nhằm trấn áp tội phạm và tái thiết sự ổn định xã hội cho đặc khu. Sau khi đến vùng biển Philippines, tàu sân bay lớn nhất của Vương quốc Anh và các nhóm hỗ trợ tấn công sẽ tham gia các cuộc tập trận gần Biển Đông cùng Mỹ, Nhật Bản, Úc, New Zealand và Pháp. Một nguồn tin thuộc Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết, thật hiếm khi một tàu sân bay Anh tham gia vào các sự kiện như vậy và nhấn mạnh tầm quan trọng của cuộc tập trận trong việc giữ gìn an ninh, ổn định trên Biển Đông. Các cường quốc như Anh, Pháp, Mỹ, Nhật Bản đều cho rằng các tuyên bố chủ quyền và hoạt động của Trung Quốc ở Biển Đông trong thời gian qua hoàn toàn vi phạm Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển. Đồng thời các bên đều thống nhất rằng các cuộc tập trận chung sắp tới sẽ là động thái rõ ràng nhất để phản đối sự ngang ngược, vô lý của Bắc Kinh. Được biết, sự hiện diện của hạm đội HMS Queen Elizabeth của Hoàng gia Anh trên Biển Đông là sự đồng thanh tương ứng với các nước lớn ở châu Âu trong việc gửi hỏa lực hải quân tới Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Hồi tháng 5, Pháp đã điều một tàu khu trục nhỏ và một tàu tấn công đến Biển Đông, nơi Bắc Kinh gia tăng hiện diện quân sự. Đầu năm nay, một tàu ngầm tấn công chạy bằng năng lượng hạt nhân của nước này cũng đã di chuyển đến khu vực này. Và trong tháng 8, các máy bay chiến đấu và máy bay vận tải của cường quốc châu Âu sẽ tiến hành một cuộc tập trận trên khu vực Đông Nam Á. Hôm 2 tháng 8, tàu khu trục nhỏ Bayern của Đức đã khởi hành đến Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương với 230 thành viên thủy thủ đoàn trên tàu. Sự can thiệp quân sự ngày càng sâu rộng của Anh và Pháp, Đức ở vùng đất xa xôi đã cho thấy các quốc gia này thực sự cẩn trọng trước sự trỗi dậy mạnh mẽ của Trung Quốc. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace từng nói, Anh đã nhận thấy sự chênh lệch cán cân quyền lực ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương và cam kết sẽ hợp tác với đồng minh bảo vệ các giá trị dân chủ, giải quyết các mối đe dọa chung. Hôm 5 tháng 8, Đại sứ Hoa Kỳ tại Liên Hợp Quốc Linda Thomas-Greenfield cho biết Hoa Kỳ sẵn sàng cung cấp hỗ trợ nhân đạo cho Triều Tiên. Động thái này báo hiệu rằng Washington sẵn sàng khôi phục đối thoại với Bình Nhưỡng. Nữ đại sứ nói rằng Mỹ sẵn sàng xem xét tạo điều kiện hỗ trợ nhân đạo cho Triều Tiên và sẽ tiến hành càng nhanh càng tốt. Tuy nhiên, Đại sứ Hoa Kỳ khẳng định không gỡ bỏ các biện pháp trừng phạt vì chúng không phải là nguyên nhân gây ra cuộc khủng hoảng nhân đạo hiện tại ở Bình Nhưỡng. Bà Thomas Greenfield nhấn mạnh, việc duy trì các biện pháp răn đe dành cho Triều Tiên là cần thiết để Hoa Kỳ phòng thủ trước các hành động khiêu khích hoặc sử dụng vũ lực, đặc biệt là hạn chế phạm vi tiếp cận chương trình vũ khí nguy hiểm nhất của Bình Nhưỡng, trên hết là giữ an toàn cho người dân Mỹ và các đồng minh.
Phía Nhà Trắng khẳng định sẽ không áp đặt các lệnh trừng phạt lên các hoạt động hỗ trợ thương mại liên quan đến nhân đạo. Đại sứ Thomas Greenfield cũng hoan nghênh việc hai miền Triều Tiên mở lại các kênh liên lạc và gọi đây là một bước đi tích cực. Bà nói, ngoại giao và đối thoại là điều cần thiết để đạt được phi hạt nhân hóa hoàn toàn. Trong lễ nhậm chức hôm 5 tháng 8, tân Tổng thống Iran Ebrahim Raisi, người được biết đến với quan điểm bảo thủ và cứng rắn, đã phát đi những thông điệp không mấy tích cực cho triển vọng khôi phục thỏa thuận hạt nhân giữa Mỹ và quốc gia Trung Đông này. Ông Raisi tuyên thệ sẽ bảo vệ đất nước và người dân Iran, đồng thời cam kết sẽ làm mọi thứ trong khả năng của mình để dỡ bỏ các lệnh trừng phạt của Hoa Kỳ. Bên cạnh đó, tân Tổng thống cũng báo hiệu rằng ông sẽ giữ quan điểm cứng rắn tại các cuộc đàm phán về vấn đề hạt nhân thay vì đối thoại ôn hòa như người tiền nhiệm Hassan Rouhani. Trước đó, chính quyền Tổng thống Joe Biden đã tìm cách thúc đẩy quá trình khôi phục thỏa thuận hạt nhân trước khi ông Raisi nhậm chức, nhưng không thành công trước một đối tác bảo thủ hơn. Nhà Trắng ám chỉ rằng họ đã chuẩn bị gia tăng áp lực lên Tehran. Nếu các cuộc đàm phán không mang lại tiến triển, Mỹ có thể áp đặt các biện pháp trừng phạt mới đối với xuất khẩu dầu của Iran sang Trung Quốc. Điều này sẽ gây nên sức ép lớn lên nền kinh tế Iran và buộc chính quyền của ông Raisi phải nhượng bộ. Nhóm phiến quân Hezbollah do Iran hậu thuẫn ở Liban đã bắn hàng loạt quả rocket nhắm vào lực lượng Israel trong hôm qua ngày 6 tháng 8 và nhận lại sự đáp trả tương xứng của nhà nước Do Thái. Đã 3 ngày liên tiếp, hai nước hàng xóm Israel và Liban chứng kiến những cơn mưa rocket ăn miếng trả miếng lẫn nhau, diễn ra trong bối cảnh căng thẳng giữa hai đối thủ hùng mạnh Iran và Israel không ngừng leo thang. Hezbollah cho biết đã tính toán cẩn thận để không gây nguy cơ xung đột quá lớn, vì vậy đã tấn công vào một vùng đất trống gần địa điểm tập kết của Israel. Người phát ngôn quân sự của Israel cho biết, chúng tôi hiểu rằng Hezbollah muốn tránh gây thêm mâu thuẫn cho tình hình hiện tại khi chủ đích tấn công rocket vào vùng đất trống. Bên cạnh đó, Israel khẳng định không muốn sa vào chiến tranh toàn diện, nhưng sẵn sàng làm như vậy nếu tình thế bắt buộc. Gần đây, mồi lửa ở Trung Đông lại rực cháy sau khi tàu hàng Mercer Street do một tỷ phú Israel điều hành bị tấn công bằng máy bay không người lái ở ngoài khơi Oman. Mỹ, Anh và Israel cáo buộc Iran đứng đằng sau giật dây, nhưng nước Cộng hòa Hồi giáo đã phủ nhận mọi cáo buộc. Hôm thứ Ba vừa qua, Thủ tướng Israel Naftali Bennett khẳng định chính phủ của ông đang làm việc với thế giới để phản ứng về vụ tấn công nguy hiểm, đồng thời cảnh báo nhà nước Do Thái cũng có thể đơn phương hành động. Thủ tướng Bennett nhấn mạnh, Iran nên hiểu là họ không thể cư ngụ bình yên ở Tehran và từ đó đốt cháy toàn bộ Trung Đông. Thời kỳ ấy đã chấm dứt rồi. Tổng thống Joe Biden vừa có thêm một bước tiến mới trong kế hoạch cắt giảm lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính tại Mỹ. Hôm thứ Năm ngày 5 tháng 8, ông Biden vừa ký sắc lệnh mới nhắm mục tiêu đến năm 2030, tất cả ô tô bán ra thị trường Mỹ sẽ là xe điện thân thiện với môi trường. Theo Reuters, động thái này của nhà lãnh đạo Mỹ đã được một số ông lớn ngành sản xuất xe bày tỏ sự ủng hộ. Ông Biden phát biểu, tôi đang thực hiện một cam kết trong chiến dịch tranh cử của mình, đó là đảo hồi những chính sách thể hiện tầm nhìn ngắn hạn của chính quyền tiền nhiệm về khí thải của ô tô. Tôi đang làm việc này với sự ủng hộ của ngành công nghiệp xe. Theo Reuters, các hãng xe đang chi hàng chục tỷ đô la để tăng tốc sản xuất xe điện. Ước tính tổng mức đầu tư vào ô tô điện của Mỹ đến năm 2025 có thể đạt 330 tỷ đô la. Cùng tham dự sự kiện ký sắc lệnh mới cùng Tổng thống Biden là đại diện từ các hãng xe gồm General Motors, Ford, Stellantis. Thế nhưng, sự kiện ở khuôn viên Nhà Trắng lại thiếu vắng CEO Elon Musk của Tesla, một trong những hãng sản xuất xe điện hàng đầu thế giới. Tỷ phú Musk dường như phật lòng với việc này, viết trên Twitter, thật kỳ cục là Tesla chẳng được mời. Sau khi ký xong sắc lệnh, ông Biden bước lên một chiếc xe Jeep chạy bằng điện, lái một vòng quanh Nhà Trắng và còn bóp còi với những người di chuyển trên đường đi của mình. Chuyển sang một số tin tức về dịch COVID-19, số ca nhiễm mới ở Mỹ đã tăng lên mức cao nhất trong vòng 6 tháng, với 100.000 F0 được báo cáo hôm 4 tháng 8. Nước Mỹ đang chứng kiến làn sóng dịch mới do biến chủng Delta, tình hình đặc biệt nghiêm trọng ở Florida và một số tiểu bang có tỷ lệ tiêm phòng thấp. Tính trung bình 7 ngày qua, số ca nhiễm mới hàng ngày ở Mỹ chạm ngưỡng 95.000 trường hợp, cao gấp 5 lần so với cách đây một tháng. 7 tiểu bang có tỷ lệ tiêm chủng thấp nhất, bao gồm Florida và Texas, đang chiếm tới phân nửa số ca nhiễm mới, cũng như ca bệnh nặng phải nhập viện trong tuần này. Bác sĩ Peter Hotez tại trường cao đẳng dược Baylor cho biết, cứ ở chỗ nào tiêm chủng thấp thì số ca nhiễm lại đang tăng cao đột biến. Nước Mỹ phải tiến hành tiêm chủng tốt hơn, đặc biệt là các bang miền Nam, nếu không thì số ca nhiễm mới sẽ liên tục tăng cao. Chúng ta đang chứng kiến làn sóng dịch bùng phát vào mùa hè, tương tự như thời điểm này năm ngoái. Thậm chí, số ca nhiễm và số người nhập viện có lẽ còn vượt qua đỉnh dịch năm ngoái. Thủ tướng Yoshihide Suga vào hôm 6 tháng 8 cho biết không có mối liên hệ giữa sự kiện Olympic với số ca nhiễm tăng lên tại Nhật Bản.
Ông Suga phát biểu trong cuộc họp báo rằng bởi vì sự kết hợp của việc hạn chế di chuyển, tăng cường làm việc từ xa và sự hợp tác của người dân, hiện dòng người tập trung ở trung tâm Tokyo không tăng lên so với thời điểm trước Olympic. Đến hiện tại, tôi không nghĩ rằng Olympic làm gia tăng sự lây nhiễm virus corona. Vào ngày 5 tháng 8, Nhật Bản lần đầu tiên ghi nhận ca nhiễm mới trong ngày vượt mốc 15.000. Đáng chú ý, vùng đô thị Tokyo cũng xác nhận kỷ lục hơn 5.000 ca nhiễm mới. Hiện tại, Thế vận hội Tokyo đang tiến hành mà không có khán giả đến xem. Trong khi đó, chính quyền ông Suga cho biết sẽ tổ chức cuộc họp với 5 bên liên quan để quyết định có cấm khán giả đến xem Thế vận hội dành cho người khuyết tật Paralympic hay không. Mặt khác, không chỉ có Covid-19, Thế vận hội Tokyo đang bị đe dọa bởi nhiệt độ mùa hè nóng như thiêu đốt. Trong ngày 6 tháng 8, nhiệt độ lên tới 34 độ C, gây ảnh hưởng tới tâm lý thi đấu và sức khỏe của các vận động viên cũng như người dân Nhật Bản nói chung. Cư dân Tokyo ông Hayato bày tỏ rằng, tôi cũng có chơi thể thao, với thời tiết như hôm nay, bạn có nguy cơ bị sốc nhiệt nếu tham gia thi đấu. Thật không phù hợp để tổ chức các giải đấu trong điều kiện nhiệt độ này. Trong khi cái nóng gay gắt đang thiêu đốt thủ đô Nhật Bản, thì một trận bão nhiệt đới cũng đang sắp tấn công, có thể gây mưa lớn và gió giật mạnh vào thời điểm bế mạc Thế vận hội. Masa Takaya, người phát ngôn cho Ủy ban Olympic Tokyo 2020 cho biết, tại thời điểm này, chúng tôi vẫn quan sát chặt chẽ tình hình. Dĩ nhiên, ban tổ chức đã lên kế hoạch cho một số tình huống xấu. Buổi lễ khép lại Thế vận hội Tokyo sẽ diễn ra vào Chủ nhật tuần này, lúc 8 giờ tối ngày 8 tháng 8 theo giờ địa phương. Hôm 6 tháng 8, giới chức Úc cảnh báo người dân Sydney cần chuẩn bị cho tình huống xấu nhất khi số ca nhiễm Covid-19 ngày càng gia tăng. Hồi đầu tuần, Sydney đã ghi nhận số ca nhiễm cao kỷ lục, bất chấp lãnh đạo giới chức thành phố lớn nhất nước Úc đã gia hạn lệnh giãn cách thêm một tuần để ngăn chặn sự bùng phát của biến thể Delta. Thủ hiến bang New South Wales, bà Gladys Berejiklian phát biểu, dựa trên những số liệu ghi nhận trong vài ngày qua, có thể thấy số ca nhiễm sẽ không ngừng tăng cao trong thời gian tới, và tôi mong người dân hãy chuẩn bị tinh thần đối mặt với điều đó. Sydney đã ghi nhận kỷ lục 279 ca nhiễm mới trong ngày 5 tháng 8, tăng ở mức cao so với con số 259 trường hợp được phát hiện một ngày trước đó. Hầu hết là nhiễm biến chủng Delta nguy hiểm. Khép lại bản tin hôm nay là cập nhật nhanh về thảm kịch cháy rừng ở Hy Lạp. Đến hôm 6 tháng 8, vụ cháy bước sang ngày thứ tư liên tiếp, đe dọa các vùng dân cư phía bắc Athens. Một bức tường khói đen dày đặc đã xuất hiện sừng sững giữa thủ đô Hy Lạp. Các cư dân vùng ngoại ô và người tị nạn đã phải sơ tán khẩn cấp. Trong khi đó, giới chức lo ngại đám cháy sẽ tiếp tục lan rộng khi nhiệt độ tăng lên tới 40 độ C. Đến nay, có hơn 150 vụ cháy rừng bao vây Hy Lạp kể từ ngày 3 tháng 8. Hậu quả là có nhiều ngôi nhà bị cháy rụi, hàng ngàn người dân thị trấn phải di tản và hàng ngàn hecta rừng bị hủy hoại. Cùng lúc đó, nước hàng xóm Thổ Nhĩ Kỳ cũng đang vật lộn với đợt cháy rừng mùa hè lớn chưa từng thấy. Có thể nói trong mùa hè năm 2021, dịch bệnh Covid-19 cùng với lũ lụt lịch sử và cháy rừng đã tấn công mạnh mẽ khắp châu Âu, bộc lộ rõ nét hậu quả của biến đổi khí hậu. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngày hôm nay để luôn đồng hành cùng chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!